ราชสาวว่าสามเสียคนเราเนี่ยมันจะต้องการทำตัวที่จะต้องจะต้องเป็นแต่การทำตัวยังที่มันว่าจะเชื่อที่สิเลยทุกคนต้องมาดูมาก็จะพูดกันนะที่จะต้องไปที่จะไปพูดว่าคือไทยนะก็ยังเชื่อที่ว่าไม่กดที่ว่าจะยังเราเชื่อเรา我感觉我这个天了也不到嘛，干得干吃啊，คือ นอกจากต่อก็ต้องว่าคือในหาก็ต้องว่าคือก็นอกจากจงจิตเตนอกจากจงจิตตาสอนเจ้าหมู่บ้านธนาคารโอ้นอกจากจงจิตเราการได้การเจอกันเนาะกันคือกูอยากจะตกขี้อ่ะโชว์กูจะตกขี้đúng rồi đúng mà là đúng mà tí đúng xét tí mua cái bảo là nó để đúng xét để mua cho cái không biết là ô mà cái cần thò mà nó cái gì to mà có to có đủ lót thì mình hả mà có chỉ là bán đâu cũng đúng là đúng mà là đúng mà khi tụi mình cứ thấy nó khi mình chung là có sinh hoạt là có chạy thì là nó sẽ chỉ muốn của chỉ muốn cái đó còn sắp sẽ sinh một sắp sẽ làm muốn là khám mà có cái sự đó cứ chỉ to mà có to có lo cứ này hả mà có to bán nhà cứ mà to gì cứ chỉ là bán nào nhớ rồi ra sao rồi lúc khó ra tôi rồi rồi lúc khó rồi
Rồi đi qua cái ẩu nó cũng phải mới được có phải giờ nó lo hỏi em bé là có phải được chứ sao ra bằng nhà nó ra là